Không thể nào sống thiếu được cái tai nghe các bạn ạ. Không phải chắc là mình sẽ phát điên phát rồ với cái thế giới này mất. Chào các bạn, chúng mình gặp lại nhau trong video mới tuần này. Và trong video ngày hôm nay chúng mình sẽ cùng tìm hiểu sâu về nhau hơn qua 20 món đồ mà mình không thể sống thiếu. Hiện tại thì là mình đang sử dụng chai nước tẩy trang này của Senka có tên là All Clear Water. Và cái dòng này của mình đang dùng thì là màu xanh, nó có tên là Micellar Formula Fresh. Thì cái chai nước tẩy trang này đây chính là một cái chai nước tẩy trang rất là dịu nhẹ và rất là an toàn. Nó không có cồn, không có màu, cũng không có mùi, thì nó sẽ rất là phù hợp với da nhạy cảm và với những bạn nào mà có da dầu hoặc là da oil dầu giống như mình. Và cái chai nước tẩy trang này thì nó hoàn toàn có thể làm sạch được những cái cặn trang điểm, dầu thừa cũng như là bụi bẩn và ô nhiễm ở trên da của chúng mình nha các bạn. Chất của sản phẩm này thì sẽ là dạng nước và khi mà lau trên da thì nó sẽ có một cảm giác rất là trơn mượt. Bởi vì trong cái sản phẩm này thì nó có cái công thức là chống ma sát, vậy nên là nó sẽ mang lại cái cảm giác rất là dịu nhẹ và êm ái khi mà mình sử dụng cái sản phẩm này. Thành phần chính của cái chai tẩy trang này thì nó sẽ là trà xanh Uchi Nhật Bản. Thì ở bên trong trà xanh thì chúng mình đều biết rằng là nó có rất nhiều những cái chất chống oxy hóa và nó rất giàu vitamin E. Nó sẽ giúp làm sạch da cũng như là ngăn ngừa những cái tác nhân gây mụn, ngoài ra thì nó cũng có thể chống được lão hóa nữa. Bên cạnh đó khi mà mình sử dụng cái chai nước tẩy trang này thì mình nhận thấy là nó cũng có một khả năng dưỡng ẩm rất là ok nữa nha. Bởi vì là bên trong sản phẩm này nó sẽ có cả chiết xuất lõi tơ tằm trắng cộng với là gấp đôi hyaluronic acid. Ngoài ra thì nó có cả super hyaluronic acid nữa. Thì đây là một cái chất có cái phân tử, cái kích thước phân tử nó rất là nhỏ, thế nên là nó có thể đi sâu vào trong da và nó sẽ làm dưỡng ẩm cho da tốt hơn. Bên trong chai nước tẩy trang này cũng sẽ có một cái công nghệ đấy chính là micelle, với cái công thức chứa những cái phân tử hình cầu rất là nhỏ có tên là micelle. Và bên trong những cái phân tử này thì nó sẽ có chứa hai cái thành phần đấy chính là hydrophobic và hydrophilic. Với cái thành phần hydrophobic thì nó có khả năng sẽ là hút sạch những cái tạp chất da mà nó sẽ không làm khô da. Còn đối với cái hydrophilic thì nó có khả năng hòa tan ở trong nước, vậy nên là nó sẽ rất là dễ để có thể trôi đi những cái cặn trang điểm của chúng mình. Cuối cùng thì bên trong chai này nó sẽ có thêm một công nghệ vô cùng đặc biệt và vô cùng quan trọng, mình save the best for last luôn. Thì đấy chính là công nghệ độc quyền của Shiseido, nó có tên là giữ ẩm độc quyền Aqua Improve. Cái công nghệ này thì mình có thể hiểu nôm na rằng nó là một cái sự làm sạch có chọn lọc với các bạn. Tức là nó có thể chọn lọc được những cái bụi bẩn, những cái cặn trang điểm, những cái dầu thừa để nó có thể làm sạch và nó sẽ giữ lại cái độ ẩm tự nhiên. Với cái công nghệ này thì mình thấy rằng là ngoài cái việc rằng nó có thể giữ được cái độ ẩm tự nhiên của da ra thì nó còn có thể giúp tăng cường hiệu quả của những cái thành phần dưỡng ẩm khác nữa. Mình đã dùng rất là nhiều những cái sản phẩm tẩy trang của Senka rồi. Phải nói là hình như là Senka có 3 màu hay sao ấy, thì mình đã dùng hết cả 3 màu, 3 hay 2 màu nhỉ. Nói chung là mình dùng gần hết rồi đó các bạn. Thì mình nhận thấy rằng là tất cả những cái sản phẩm tẩy trang của Senka ấy, nó đều có chung một cái đặc điểm, đó chính là có khả năng làm tẩy trang rất là dịu nhẹ. Những cái hôm nào mà mình trang điểm chỉ một chút chống nắng, một chút cushion, một chút son hay là trang điểm rất là nhẹ ấy, thì cái chai nước tẩy trang của Senka nó hoàn toàn có thể làm đủ sạch nha các bạn, hoàn toàn đủ sạch được. Nó cũng sẽ có một cái độ ẩm rất là tốt nữa, vậy nên là khi mà dùng xong ấy thì da sẽ không cảm thấy nhớp nháp hay là cảm thấy bị khô đâu. Nói chung là một cảm giác rất là dễ chịu ở trên da. Cái này là một cái vô cùng cần thiết mà mình nghĩ là có mà vứt mình vào đảo hoang thì chắc là mình cũng phải mang cái này đi cho bằng được. Sản phẩm sữa rửa mặt của Senka có tên là sữa rửa mặt tạo bọt Senka Perfect Whip. Cái điều mà mình thích nhất ở cái sản phẩm này ấy, đấy chính là cái khả năng tạo bọt nó rất là thần thánh luôn đấy các bạn. Chỉ cần một tí thôi, một rúm sản phẩm nó rất là ít thôi, một hạt đỗ rất là nhỏ thôi cũng có thể tạo ra rất là nhiều bọt. Rất là nhiều bọt, mà bọt rất là bông, rất là xốp và rất là mịn. Nếu như mà mình mà có sử dụng thêm cái lưới tạo bọt nữa ấy, thì trời ơi cái bọt nó phủ kín cả cái mặt mình luôn đó các bạn. Rất là nhiều luôn, rất là thích và cảm giác rất là khoái luôn ấy khi mà dùng cái sữa rửa mặt này đó các bạn. Và đây là một công thức đặc biệt đến từ nhà máy Shiseido Nhật Bản để tạo ra những cái bọt tơ tằm siêu dày và nó rất là mịn để làm sạch sâu ở bên trong lỗ chân lông. Đồng thời nó sẽ làm giảm ma sát giữa da và tay để hạn chế tổn thương cho da cũng như là hạn chế lão hóa sớm. Bọt này theo như mình tìm hiểu thì nó có tên là hạt bọt siêu nhỏ micro bubble. Thì cái hạt bọt này nó có khả năng là lên tận sâu bên trong lỗ chân lông để lấy sạch ra hết tất cả những cái bụi bẩn của chúng mình, kể cả bụi mịn PM2.5 này, kể cả da chết này, kể cả bã nhờn này và tất cả những cái tạp chất mà gây oxy hóa cũng như là làm sạm da mà mắt thường chúng mình không nhìn thấy được, thì cái này nó cũng có khả năng là làm sạch được các bạn nha. Thành phần của tuyếp sữa rửa mặt này cũng sẽ chứa chiết xuất từ lõi tơ tằm trắng cũng như là hyaluronic acid và super hyaluronic acid, vừa có thể làm sạch da và vừa có thể giữ lại được độ ẩm cho da cũng như là có thể thẩm thấu sâu để nuôi dưỡng da. Thêm một thông tin nữa cho các bạn có thể yên tâm sử dụng thì trong cái sản phẩm này sẽ không chứa paraben cũng như là không chứa dầu khoáng nha. Một cái điều lưu ý dành cho các bạn nếu như mà các bạn cũng đang sử dụng sản phẩm này hoặc là sắp sử dụng sản phẩm này thì chúng mình nên lưu ý là chúng mình không nên lấy cái sản phẩm rồi bôi lên trên da sau đó mới tạo bọt, mà chúng mình nên tạo bọt ở trên tay trước sau đó mới bôi lên trên da. Làm như vậy thì nó sẽ phát huy được tối đa cái khả năng làm sạch cũng như là dưỡng ẩm và giữ ẩm của cái sản phẩm này nhá. Nhờ cái hạt bọt mà phải nói là nó rất là mịn, nó rất là dày và nó rất là xốp, thế nên là khi mà mình massage trên mặt ấy mình sẽ cảm thấy kiểu như là
Mặt lướt ở trên mây ấy, các bạn, sướng cực kỳ luôn. Khi mà mặt nhiều bọt nhá, cảm thấy thích cực kỳ luôn. Điều là sau khi mà rửa mặt đi với nước ấy thì cái làn da của mình nó sẽ không bị khô, nó không bị kinh kít, mà nó vẫn có độ ẩm, nó vẫn sạch, nó vẫn thoáng và trông da nó sẽ tươi sáng hơn đó các bạn. Về cái món đồ này ấy, nói là vì sao mà mình không phải sống thiếu, không phải là bởi vì đẹp, không hề liên quan đến vấn đề đẹp nha các bạn, mà đơn giản là bởi vì là môi mình rất là khô, mình không thể nào chịu được cái cảm giác môi mình bị khô. Thế nên là trong những cái túi của mình, một cái túi nào của mình cũng sẽ giải một thỏi son, và đặc biệt là son bóng. Thì cái son bóng mà mình hay để trong túi nhất đấy chính là cái son bóng của Color Key các bạn này. Nó có một cái chất rất là dễ chịu, cái màu thì nó cũng ok đi, thực ra thì mình không quan tâm về màu lắm, có màu cũng được, không có màu cũng không sao, quan trọng là nó lên trên môi nó dễ chịu là được. Thì đây là son bóng mà mình đang dùng. Thực ra thì là mình có làm một cái video review về cái dòng son này rồi đó, các bạn có thể xem và check lại nhé. Bây giờ mình vẫn đang sử dụng cái điện thoại iPhone 13 Pro Max này thôi. Thời đại bây giờ mà đi ra ngoài đường thì không thể nào sống thiếu điện thoại được. Đặc biệt là bây giờ điện thoại nó tích hợp quá nhiều thứ, công nghệ thông tin, rồi tất cả những cái liên quan đến chi trả mọi thứ linh tinh nữa. Đi ra ngoài đường chỉ cần cầm cái điện thoại thôi là đủ tất cả mọi thứ. Thế nên là tất nhiên đây là món mình không thể sống thiếu được. Là kinh khủng khi mà nghĩ đến một ngày nào đó mà mình không có điện thoại trong tay. Laptop này thì là mình mới mua đợt gần đây thôi, mới có, má chồng mua cho mình. Mình có một cái máy tính để bàn nữa cũng của Apple, nhưng mà từ khi mà có laptop là quên luôn cái máy tính kia luôn, và đang có ý định bán. Bạn nào muốn mua thì inbox mình nhá. Cái máy này mình mua nó có tên là gì nhỉ? MacBook Pro à? Và nó có chip là M1 thì nó có khả năng là render file rất là nhanh, đặc biệt là với những cái người mà làm video như mình ấy. Thường thì khi nào mình bận thì mình mới có editor, còn nếu như mà không bận thì là mình sẽ tự làm video. Và cái này thì nó render file cũng như là xuất file rất là nhanh, ngoảnh ra ngoảnh vào cái trời, xong file rồi các bạn, sướng lắm, đã lắm luôn. Thực ra là nó cũng hơi nặng một tí so với mình, nhưng mà nó vẫn có thể có khả năng mang đi mang lại được. Thì bây giờ là mình đang làm rất là nhiều công việc, vậy nên là cũng có cần một cái laptop để có thể mang đi di chuyển được nữa. Cái AirPods này là AirPods gì nhá? AirPods Pro à? Mình không thể nào sống thiếu tai nghe được, đặc biệt là mình là một người rất là nhạy cảm với những âm thanh ầm ĩ. Và khi mà mình sống ở đây thì là mình đi rất nhiều những cái phương tiện, cái gì nó gọi là public transport, nó là phương tiện di chuyển công cộng. Thì nó sẽ có rất là nhiều người già, người trẻ, người vị thành niên, người trung niên, và đặc biệt là trẻ con. Trời ơi, chúng nó mà lên trên tàu điện ngầm chúng nó khóc là thôi là mình không thể nào mình chịu nổi luôn đó các bạn. Thế là lúc nào trên tai mình cũng sẽ gắn cái AirPods này các bạn, để nghe nhạc, không thì nghe nhạc thì cũng nghe podcast. Nói chung là không thể nào sống thiếu được cái tai nghe các bạn ạ. Không phải chắc là mình sẽ phát điên phát rồ với cái thế giới này mất. Cái máy ảnh thì là mình đang sử dụng để quay rồi, mình có đúng một cái máy ảnh thôi, thế nên là mình cũng không có cái gì để cầm trên tay để cho các bạn xem. Thì cái máy ảnh này nó là máy ảnh Canon M50. Mình đến tận bây giờ nhá, mình vẫn nhận thấy đây là một sự lựa chọn nó quá là sáng suốt đối với mình đi. Có lẽ là trong cuộc đời mình chưa có một cái sự lựa chọn nào mà nó sáng suốt bằng cái việc là mình mua cái máy ảnh này để mình quay vlog hay là quay video của mình cả. Và mình cũng thấy là cái máy ảnh này nó mang lại cho mình rất là nhiều cái sự may mắn nữa. Mình đã dùng cái máy ảnh này từ cái đợt đầu tiên mình làm video tận bây giờ, nói chung là cũng được phải 3 năm rồi đấy. Thì nó không có bất kỳ một cái vấn đề gì cả, không hỏng hóc, không bị làm sao hết. Và khi mà mình dùng cái máy ảnh này thì mình luôn luôn để làm ra những cái khung hình rất là đẹp, rất là nét cho các bạn xem. Ngoài ra thì là nó cũng mang lại cho mình một số thành công nhất định trong công việc này nữa. Thế nên là nếu như mà mình có cơ hội được đổi một cái máy ảnh khác ấy, đang nhìn vào máy ảnh và nói rất là đắm đuối nhá, nếu như mà mình có cơ hội đổi một cái máy ảnh khác ấy, thì mình sẽ giữ cái máy ảnh này lại để làm kỷ niệm. Ôi trời ơi, nhắc đến cái này mà đau xót hết cả người các bạn ạ. Cái này ai trong người mà có cái này nhá thì đấy chính là dấu hiệu của tuổi già các bạn nhá. Đấy, mở ra cái lăn vào đây. Ôi trời ơi, nói thật với các bạn luôn nhá, một ngày mà không dùng cái này là không chịu được. Không phải nghiện đâu, mà lúc nào cũng bị đau vai, đau cổ luôn ý. Đau vai, đau cổ, xong rồi đau cái lưng ở bên này này các bạn này. Mình bị võng lưng, thế nên là mình rất là hay bị đau lưng luôn. Xong rồi đã thế là ngồi làm việc trên máy tính này, cổ nó cứ như thế này này các bạn này. Thế là ngày nào ngủ dậy là cổ vẫn gần như là không cử động được. Không có cái này nhá là không thể chịu được các bạn ạ. Không chỉ là bởi vì Covid mà mình mới thích sử dụng nước rửa tay đâu, mà trước đó rồi mình đã thích sử dụng cơ, bởi vì là cái mùi nó thơm rất là dễ chịu và nó làm cho tay mình cảm thấy sạch ấy. Từ cái thời bé mình đã có thói quen là khi mà đi học về nhà là trước khi mà ăn cái gì nhá là mình đã phải rửa tay rồi các bạn. Cứ đi về nhà một phát là phải rửa tay, từ bé đã có cái thói quen này rồi. Nước hoa mình cũng dùng nước hoa nam, nước rửa tay mình cũng dùng mùi của nam. Quần áo mình cũng đi mua đồ của nam luôn các bạn ạ. Thi thoảng trông bánh bèo thôi, thực ra là nhiều lúc hơi bị manly đấy. Kể thật với các bạn như này là không sợ xấu mặt luôn nhá. Là có những cái tuần mà mình phải đến 5 ngày mình không gội đầu các bạn. Thật sự luôn. Cái dầu gội đầu của mình nó có thể giúp cho mình được khoảng 3 ngày không bị bết. Nhưng mà tất nhiên còn 2 ngày còn lại thì đây, nhờ chai dầu gội khô cho các bạn. Nhất là khi mà mình có cái mái này các bạn này. Đấy,
máy bay. Đấy, dân gian người ta gọi là máy bay, mà máy bay mà nó không bay, nó bị bết vào thì trông nó còn ra cái hệ thống gì nữa. Thế nên là lấy cái dầu gội đầu khô này xịt lên cái vùng mái này cho nó bay bay, cho tóc nó bồng bềnh, và mình sẽ giữ được tóc mình khoảng tầm 4 đến 5 ngày nếu như mà mình lười quá. Ta-da! Mình không dùng những cái thể loại như là tăm bông hay là cái cốc nguyệt sai hay những cái thể loại khác, mà mình rất thích là dùng cái kiểu truyền thống như này, kiểu cảm thấy nó sạch sạch hơn ý các bạn. Nhỡ mà một ngày mà băng vệ sinh nó không còn tồn tại trên cuộc đời nữa thì mình biết sống sao. Không được, em sẽ phải trường thọ với cuộc đời nha em, phải trường thọ nha. Mình là một tín đồ của sneaker, mình rất thích đi sneaker với tất cả những cái thể loại quần áo mà mình có ở trong tủ quần áo. Thế nhưng mà dạo gần đây thì mình đi làm một công việc mới, và cái công việc đó thì yêu cầu là phải đứng và nói chuyện với khách hầu như là toàn thời gian luôn. Thế nên là đi những cái đôi giày sneaker ấy, thì cái ngón chân cái của mình nó có cái ingrown nail ấy, nó sẽ rất là đau khi mà nó bị bóp vào như thế này. Thế nên là mình đã mua một cái đôi giày mới và nó có đế thấp hơn một chút, cũng như là nó sẽ thoải mái hơn, nó làm bằng da thì nó sẽ thoải mái hơn một tí. Thì đây chính là cái đôi giày của mình, của Chanel. Và cái đôi giày này thực ra là mình đi liên tục 3 tháng nay rồi các bạn, nhưng mà trông nó vẫn mới và trông nó vẫn đẹp bóng loáng đúng không các bạn? Rất là đẹp đúng không? Da của Chanel nói thật với các bạn luôn, rất là đẹp luôn ấy. Bỏ tiền ra khoảng tầm 10 mấy triệu để mua đôi giày nhá, nghe có vẻ hơi hâm đúng không? Nhưng mà nói thật với các bạn, đi nó rất là sướng chân luôn, đi sướng chân, êm chân, mà cái da này càng đi nó càng bóng, càng đi nó càng đẹp nhá. Mình là một người rất là hay thích đầu tư cho công việc các bạn ạ. Rất là thích đầu tư cho công việc luôn. Cái công việc của mình hiện tại thì nó liên quan rất là nhiều đến những cái món đồ mà nó xa xỉ, nó hơi kiểu mắc tiền một tí. Thế nên là mình cũng muốn trang bị cho mình những cái thứ bề ngoài nhìn nó hợp với cái hình ảnh công ty hơn một chút. Ví dụ như là khi mình đi làm thì là mình phải mặc đồng phục mà cũng chẳng có cái gì để mà show off được cả. Thế nên là ngoài đôi giày, ngoài cái đồng hồ ra thì nó cũng chỉ có thế thôi. Thế nên là mình đã lựa chọn một cái đôi giày như này để cho nó phù hợp và matching được với hình ảnh của công ty. Khi mà mua cái đôi giày này thì mình nhận thấy là một quá đúng đắn luôn các bạn. Từ khi mà bị Covid xong, ngày ngủ đến 10 mấy tiếng luôn, nhưng mà lại rất là khó ngủ. Và cái cách mà để cho mình có thể dễ ngủ hơn thì chính là mình đọc truyện các bạn ạ. Đọc những quyển truyện như này, đọc truyện nó sẽ làm cho mắt mình mỏi và mình sẽ buồn ngủ hơn. Thì cái chuyện mà mình đang đọc đấy chính là cái chuyện về chắc là các bạn cũng sẽ đoán được cái gu của mình đúng không? Đấy chính là những cái chuyện về kiểu giết người hàng loạt. Đây, sự im lặng của bầy cừu. Mê kinh khủng luôn đi. Ở trong nhà mình nhá, toàn những cái chuyện về kiểu trinh thám hay là giết người hàng loạt như này thôi các bạn ạ. Không có mấy chuyện kiểu như là tình cảm hay là ngôn tình đâu, không có mấy đâu, kiểu như không thích đọc lắm ấy. Thích đọc chuyện trinh thám ăn thịt người hơn. Rồi, không cần phải quảng cáo vì chắc là các bạn cũng biết là mình thích nhậu. Mình rất thích nhậu. Cái việc mà có một cái lon bia xuất hiện trong cái list những cái thứ mà mình không phải sống thiếu ấy thì nó không liên quan gì đến cái việc sở thích của mình cả. Mà cái này thì nó sẽ có khả năng giúp mình tỉnh táo hơn khi mà vào ban đêm. Thường thì khi mà tỉnh táo người ta sẽ lựa chọn cà phê đúng không? Thế nhưng mà với mình nhá, cà phê vào ban đêm nó không có tác dụng. Nó chỉ có tác dụng khi mà mình uống bia thôi các bạn ạ. Mình chỉ cần một lon bia vào buổi tối thôi là mình có thể thức để mình có thể làm việc đến tận 3-4 giờ sáng rồi. Còn nếu mà không nhá thì là sẽ rất là mệt luôn, người nó sẽ tã tơi ra. Thế nên là mình cần một cái lon bia để mình có thể boost up cái năng lượng của mình lên và mình có thể làm việc lâu hơn. Ban tối thì cần một lon bia để có thể tỉnh táo hơn. Còn ban sáng thì tất nhiên là phải cần có cà phê rồi. Mình đã có một thời gian bị nghiện cà phê các bạn. Một ngày mình phải uống đến 2-3 cốc cà phê. Thế nhưng mà mình đã cố gắng để giảm tần suất nó xuống. Không phải giảm tần suất mà giảm cái số lượng cà phê xuống. Mình sẽ chỉ uống một ngày một cốc thôi để cho nó có thể tỉnh táo ở trong ngày hơn. Chính ra là cả ngày có khi mình chẳng tỉnh táo lúc nào ấy. Ban sáng cần cà phê, ban đêm mình cần bia ấy. Mình kiểu như là sống trong mơ hồ ấy. Ui giời, đeo kính vào trông nghiêm túc, trông cô giáo hơn hẳn. Ôi từ từ đã, đeo trong rồi còn đeo kính hơi chóng mặt. Cái kính này của mình nó là cái kính chống ánh sáng xanh. Thì khi mình làm việc mình cần phải đeo kính này để không làm hại mắt nữa. Nhiều bạn hỏi mình là mình mua cái gọng kính này ở đâu, đặt link cho các bạn ấy. Nhưng mà các bạn ơi, mình mua ở cửa tiệm chứ mình không có mua ở trên mạng, khó lắm mà đừng mua. Mình nói thật các bạn, mà tìm được cái kính này giống của mình thì cũng đừng mua. Bởi vì nó đắt lắm, nó đắt một cách vớ vẩn luôn ấy, đắt khó hiểu luôn ấy. Mình mua gọng kính này 5 triệu đấy các bạn ạ. Hơn 300 đô của tôi. Max tức chứ, mua không xem giá, mua không nhìn giá, cứ nghĩ là chỉ tầm 100-200 đô thôi, nó cũng vừa phải. Lúc mà người ta cắt kính rồi, người ta đưa hóa đơn, ôi 300 đô, vui. Thế này thôi đừng mua nhá, mua cái nào rẻ thôi, cái gọng kính thôi mà, quan trọng là cái mắt kính nhá.
Rồi, một cái túi xách to vĩ đại luôn, đựng được cả thế giới. Cái túi này của mình là mình mua của H&M các bạn ạ, không phải là túi hàng hiệu đâu nhá. H&M nó chỉ có khoảng tầm 49 đô 90 cent thôi, là tính ra là cũng khoảng 800.000 rồi ấy. Nhưng mà nó rất là to. Mình mua cái túi này là để mục đích gì? Bởi vì là mình có cái laptop này. Và khi mà mình đi ra ngoài làm việc ấy, thì mình cần mang cái laptop về đi, mình không thể nào mà cầm trên tay đúng không? Trời ơi, rơi là cái chắc luôn. Thế nên là phải có một cái túi để đựng cái laptop. Ngoài ra là thi thoảng mình đi ra ngoài mình quay vlog ấy, thì mình cũng sẽ cần thêm cả cầm camera nữa. Thì đeo trên người nó sẽ nặng, tốt nhất là cho hết nó vào một cái túi. Nó rất là bình thường và đặc biệt là nó không có logo. Không có một cái logo nào cả. Ấy, không có một cái logo nào, thấy chưa? Ấy, thế nên là rất là hay dùng cái túi này. Dạo gần đây rất là hay dùng cái túi này luôn. Hầu như là một tuần chắc phải dùng đến 4-5 lần cái túi này luôn đấy các bạn. Mang đi mang về nhiều đồ, đựng được nó sướng. Đựng đồ nặng nó không bị bùng đít. Tóc mình trộm vía tương đối nhiều, gội đầu xong mà không sấy chắc là để đến sáng mai nó không khô được mất. Thế nên là phải sấy tóc, và đặc biệt là mình làm tóc xoăn và mình phải sấy thì phải sấy kiểu đấy. Thế nên là không có máy sấy thì là tóc mình nó sẽ như một cái nồi rơm, một cái nồi rẻ, một cái đống rơm. Cái gì nhỉ? Sao tiếng Việt của mình nó càng ngày nó càng kỳ cục ấy nhỉ? Nói chung là trông nó sẽ lộn xộn và trông nó sẽ không đẹp đâu các bạn. Thế nên không thể sống thiếu cái máy sấy được. Từ khi mà mình độ loa xong thì là mình không còn một cái áo rú nào nữa cả. Mình không mua bất kỳ một cái áo rú nào hết. Và mình chỉ có dùng cái miếng dán tít này thôi. Thì cái này nó sẽ che đi những cái chỗ cho mình cần che, để cho nó không bị trồi lên. Đó, nói chung là vừa tinh tế, vừa nhẹ, vừa dễ chịu. Thế với các bạn luôn là có rất là nhiều lần mà mình dán cái này xong rồi mình đi ngủ luôn, mình không nhớ ra là mình cần phải tháo nó ra các bạn. Bởi vì nó quá là nhẹ và nó quá là dễ chịu luôn đi. Quá là sung sướng đi. Một sáng kiến vĩ đại của loài người. Mà với những cái người mà không cần thiết dùng đến áo rú như mình thì không thể sống thiếu cái này được. Cái này thì nó chiếm đến 90% những cái món đồ lót ở trong tủ quần áo của mình. Rất là nhiều, hầu như là mình toàn sử dụng những cái kiểu như là quần chip mà nó không viền như tôi thôi. Và tất nhiên là mình sẽ không phải mang lên đây mình cầm cho các bạn thấy. Đây là quần chip của mình nè. Không nha các bạn, không được làm như thế nha. Đàn bà con gái có thể mặc không được đẹp, có thể không có gu trong cái việc ăn mặc, thế nhưng mà riêng cái việc là ăn mặc tinh tế là bắt buộc phải có. Tất nhiên là không được lộ viền áo lót, không được lộ viền quần lót, rồi trông nó sẽ rất là xấu, mất thẩm mỹ và trông ghê lắm. Nói chung là không yêu thương được đâu. Thế nên là đấy, con gái không cần thiết phải mặc đẹp nhưng mà phải mặc tinh tế. Đây là tất cả những cái món đồ quan trọng của mình. Tất nhiên là không phải ngày nào mình cũng sẽ sử dụng tất cả những cái món đồ này, mà chỉ đơn giản rằng là nếu như một ngày mình nghĩ rằng là nếu như mà một trong số những cái món đồ này mà nó mất đi thì mình không biết là mình sẽ phải xoay sở như nào với cuộc đời này của mình nữa các bạn ạ. Đấy, thế nên là tất cả những món đồ này, tất cả những cái món đồ rất là quan trọng đối với mình. Có những món đồ rất rẻ, có những món đồ khá là mắc tiền, nhưng mà cái quan trọng ở đây đấy chính là cái công năng sử dụng và cái việc mà mình sử dụng nó như thế nào. Thì ok, đó là tất cả những gì mình muốn nói trong video này. Và xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Hãy nhớ ấn like cho video, subscribe kênh của mình, cho mình cạnh những thông báo ra video mới và Insta để follow nhé. Bye.